Chuyện tình ngọt ngào của Đàm Tùng Vận với Hầu Minh Hảo và vai phản diện của Triệu Lệ Dĩnh vô cùng cuốn hút. Tiêu Dao, một bộ phim cổ trang giả tưởng với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hảo đã thường xuyên trở thành xu hướng trên mạng xã hội ngay cả trước khi phát hành. Số lượng đăng ký trước trên nền tảng này đã nhanh chóng vượt qua 1 triệu sau khi trailer được phát hành, và máy chủ gần như bị sập do lượng truy cập tăng đột biến. Bộ phim dự kiến ra mắt vào giữa tháng 12, phát sóng đồng thời trên khung giờ vàng của CCTV và trên Iki. Điều gây chú ý lớn như vậy không chỉ là chuyện tình nữ theo đuổi nam độc đáo giữa Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hảo, mà còn là sự xuất hiện đặc biệt của Triệu Lệ Dĩnh. Cô lại đảm nhận một vai phản diện sau nhiều năm và cũng là lần đầu tiên đảm nhận vai trò nhà sản xuất, đạo diễn Từ Kỳ Châu. Người trước đây đã đạo diễn, Quang Biel đã pha trộn những âm mưu chính trị vào thế giới giả tưởng, mang đến sự mới mẻ cho thể loại này. Việc Triệu Lệ Dĩnh vào vai phản diện Tuyên Cơ, còn được gọi là Tuyên Cơ, trong Tiêu Dao, đánh dấu một bước đột phá táo bạo trong sự nghiệp của cô. Nguồn tin nội bộ tiết lộ rằng cô đã tự nguyện giảm 2/3 lương để đổi lấy quyền được tham gia sâu vào việc chỉnh sửa kịch bản và biên tập hậu kỳ. Kịch bản gốc khắc họa Tuyên Cơ là một nhân vật khá dập khuôn, Triệu Lệ Dĩnh phối hợp với biên kịch đã biến cô thành một nhân vật phức tạp, bề ngoài chữa bệnh cứu người nhưng bên trong lại dùng độc giết người, tạo nên sự tương phản rõ rệt, làm tăng thêm sự căng thẳng cho nhân vật. Về phong cách, Triệu Lệ Dĩnh mặc một chiếc áo choàng thêu tối màu với một vệt đỏ thẫm giữa hai lông mày và họa tiết da rắn tinh tế trên cổ tay áo. Để phù hợp với vai diễn, cô đã giảm 3,6 kg, ánh mắt lạnh lùng và nụ cười sắc lạnh của cô đã tạo nên một cảm giác áp bức phản diện mạnh mẽ. Mặc dù các cảnh quay của cô tập trung vào phần sau của cốt truyện, nhưng chúng lại đóng vai trò then chốt trong trận chiến cuối cùng của Thần Xuân Huyết Tế. Triệu Lệ Dĩnh đã tham gia sâu vào quá trình tuyển chọn diễn viên và sản xuất. Việc Hầu Minh Hạo được chọn vào vai Ma Vương Hồng Diệp là nhờ sự giới thiệu nhiệt tình của cô. Danh sách cô đọc được mở rộng, bao gồm cả những cuốn sách chuyên môn như Sao Ngữ Pháp biên tập Sao và Sao Cẩm Nang nhà sản xuất phim Sao, và sổ tay của cô ghi chép chi tiết về việc phân bổ ngân sách hiệu ứng đặc biệt và điều phối lịch trình diễn viên. Đạo diễn Từ Kỳ Châu khen ngợi Triệu Lệ Dĩnh là một diễn viên toàn diện, vừa diễn xuất tốt vừa nắm vững logic sản xuất. Đàm Tùng Vận đảm nhiệm 2 vai trong phim. Ninh An, nàng công chúa loài người đã ám sát Ma Vương vì lợi ích của dân tộc mình 100 năm trước, và Tiêu Dao, một cô gái trẻ hoạt bát vô tình lạc vào thung lũng vạn ma 100 năm sau. Diễn xuất của cô làm nổi bật sự tàn nhẫn của Ninh An đối lập với vẻ ngây thơ của Tiêu Dao, đặc biệt là trong những cảnh Tiêu Dao chủ động truy đuổi Ma Vương Hồng Diệp, phá vỡ mô hình quan hệ nam nữ truyền thống của phim truyền hình kỳ ảo. Trong trailer được công bố, Tiêu Dao bắt đầu một màn công kích lãng mạn với Hồng Diệp. Nàng đã từng có người yêu chưa? Ngay cả yêu ma cũng được. Và bệ hạ thật lợi hại, ta thấy được chồng tương lai của mình trông như thế nào rồi. Cùng với những màn tương tác như ôm mặt và hôn má, sự ngọt ngào này quả thực vượt ngoài mong đợi. Trang phục của Đàm Tùng Vận chủ yếu là trang phục của màu hồng và vàng được thêu bằng nghệ thuật di sản văn hóa phi vật thể, và những cử chỉ bĩu môi cùng những cảnh quay dễ thương của cô toát lên vẻ quyến rũ trẻ trung. Hầu Minh Hạo vào vai yêu vương Hồng Diệp, một nhân vật từ một tinh linh vương bị phản bội một thế kỷ trước đã biến thành một yêu vương lạnh lùng và xa cách sau khi phong ấn bị phá vỡ, cuối cùng trở nên nhu mì nhờ trái tim thuần khiết của Tiêu Dao. Ngoại hình của chàng nổi bật với áo choàng đen kết hợp với đai ngọc đen, mái tóc dài được búi cao và ánh mắt vô cùng uy nghiêm. Nổi bật nhất là mái tóc bạch kim của Hầu Minh Hảo tạo nên một hiệu ứng thị giác mạnh mẽ và phá vỡ định kiến về nam chính trai đẹp. Trong phim cổ trang, những cảnh quay hậu trường ghi lại cảnh anh và Đàm Tùng Vận rượt đuổi và nô đùa dưới tuyết đá, được cư dân mạng khen ngợi là khắc họa hoàn hảo cảnh nàng đùa giỡn còn chàng thì cười. Trong một cảnh, Tiêu Dao thổi bột vào Hồng Diệp, người đang nhìn cô với ánh mắt trìu mến. Sự tương tác này cho phép khán giả cảm nhận được sự ăn ý giữa hai nhân vật. Câu chuyện về sao Tiêu Dao sao mở đầu bằng một đám cưới bi thảm. Hơn 100 năm trước, Hồng Diệp, thủ lĩnh của linh tộc, và Ninh An, công chúa loài người, đã sắp xếp một cuộc hôn nhân để giải quyết mối thù giữa hai chủng tộc. Tuy nhiên, trong đám cưới, Ninh An đã đâm chết Hồng Diệp một cách bi thảm. Hành động này không chỉ chấm dứt đám cưới mà còn khơi mào cho một mối thù máu kéo dài hàng thế kỷ giữa hai chủng tộc. Một thế kỷ sau, nguyên thần của Hồng Diệp bị phong ấn, linh tộc suy tàn và nhân tộc trỗi dậy. Một thiếu nữ đến từ thế giới võ thuật, Tiêu Dao, vô tình bước vào vùng đất bị phong ấn và đánh thức nguyên thần của Hồng Diệp. Cô ấy trông giống hệt Ninh An, nhưng lại là một kẻ hám tiền, hoàn toàn khác, không quan tâm đến tu hành hay tình cảm, thay vào đó tập trung vào việc vượt qua kỳ thi quan chức ở ma giới. Bộ phim thoát khỏi khuôn mẫu, ám ảnh tình cảm, truyền thống của phim truyền hình kỳ ảo. Vũ đạo võ thuật được mời đến một bậc thầy bát cực quyền làm cố vấn. Khi Đàm Tùng Vận vào vai Tiêu Dao, sử dụng các bí kỹ của tộc quỷ, các động tác của cô kết hợp 12 kỹ thuật binh khí truyền thống, vừa mang vẻ đẹp kỳ ảo vừa mang cảm giác sức mạnh chân thực. Cốt truyện xoay quanh cuộc chiến giữa người và quỷ rành, Ngọc Tuyền.
Bối cảnh này nâng tầm câu chuyện vượt ra ngoài sự lãng mạn đơn thuần, kết hợp các yếu tố hồi hộp và bí ẩn, khám phá sự phức tạp của bản chất con người và xung đột giữa các tộc. Thông qua nhiều vụ án song song, bộ phim khai thác những chủ đề này, mang đến cả những suy luận hồi hộp lẫn cốt lõi của triết học phương Đông. Mỗi nhân vật đều có cốt truyện riêng, không chỉ đơn thuần là công cụ để làm nổi bật nhân vật chính. Dàn diễn viên này làm phong phú thêm việc xây dựng thế giới tổng thể của bộ phim. Diễn viên gạo cội Kim Thế Kiệt vào vai hoàng đế toát lên vẻ uy nghiêm, chỉ cần ánh mắt cũng toát lên vẻ uy nghiêm. Nhân vật của Đới Húc kiêu ngạo, tàn nhẫn với những đường nét sắc sảo, rõ ràng, toát lên khí chất phản diện. Hoa Tiên của Trương Hiểu Uyển ngây thơ, vô tư lự, trong khi tướng quân người của Quách Vân Kỳ lại chính trực, cương nghị. Đội ngũ sản xuất đằng sau bộ phim Sao Tiêu Dao Sao thực sự ấn tượng. Đạo diễn Từ Kỳ Châu lần đầu tiên thử sức với thể loại phim kỳ ảo, lồng ghép những âm mưu chính trị và chiến tranh tâm lý mà ông từng thể hiện xuất sắc trong Sao Quang BL Sao vào cốt truyện. Đội ngũ mỹ thuật do Địch Khôn của bộ phim Sao Trường An Trường Kỳ Sao chỉ đạo, lấy cảm hứng từ thiên nhiên hoang dã để xây dựng nên thế giới kỳ ảo. Đoàn sản xuất đã đầu tư 300 triệu nhân dân tệ để xây dựng bối cảnh thung lũng Vạn Yêu rộng hơn 50.000 m2 tại Hoành Điếm và Duy Vân, Quý Châu, với những chi tiết tỉ mỉ như thác nước, kệ sách và đèn thủy tinh. Hiệu ứng đặc biệt được đội ngũ thực hiện sau Lưu Lạc Địa Cầu 2 sao giám sát, đảm bảo kỹ năng độc đáo của mỗi nhân vật hoàn toàn phù hợp với tính cách của họ. Cảnh Thời Xương Trì trong phim với hiệu ứng đặc biệt về những bộ xương tái tạo giữa màn xương đỏ như máu, nơi người và cáo giao thoa, đã được khán giả mô tả là một bữa tiệc thị giác. Kể từ khi được công bố chính thức, Sao Tiểu Giao Sao đã thu hút sự chú ý đáng kể, với sự mong đợi của khán giả dành cho bộ phim ngày càng tăng trên nhiều nền tảng khác nhau. Tính đến thời điểm hiện tại, số lượng đăng ký trước trên Iki đã vượt quá 8 triệu và các chủ đề liên quan đã thu hút hơn 2 tỷ lượt xem. Bộ phim dự kiến sẽ ra mắt đồng thời trên khung giờ vàng của CCTV và Iki vào giữa tháng 12 năm 2025. Trên mạng xã hội, các chủ đề liên quan đã đạt hơn 500 triệu lượt xem, với số lượng bài đăng thảo luận khổng lồ. Phản ứng hóa học trên màn ảnh giữa Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo đã gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi, trong khi sự xuất hiện của Triệu Lệ Dĩnh trong vai khách mời đã trở thành một điểm nhấn bất ngờ, khiến người hâm mộ sáng tạo và lan truyền một lượng lớn nội dung phái sinh. Các nhà phân tích trong ngành tin rằng Sao Tiêu Dao Sao có tiềm năng tái hiện thành công vang dội của Sao Hoa Du Ký Sao và Sao Tình Yêu Vĩnh Hằng Sao, trở thành chuẩn mực mới cho phim truyền hình kỳ ảo năm 2025. Quá trình quảng bá cho Sao Tiêu Dao Sao không phải là không có những thách thức. Poster cho hội nghị đầu tư của Iki, chỉ có sự góp mặt của Hầu Minh Hạo, đã gây tranh cãi trong cộng đồng người hâm mộ của Đàm Tùng Vận. Những người đặt câu hỏi về sự biến mất của nữ chính. Nền tảng này giải thích rằng đó là lời kể từ góc nhìn của nhân vật, không phải vấn đề thứ tự phát sóng. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong vai phản diện, một số người hâm mộ lo ngại rằng vai diễn của cô sẽ làm lu mờ cốt truyện chính, nhưng ekip sản xuất nhấn mạnh rằng mặc dù vai diễn của cô rất quan trọng, nhưng nó sẽ không chiếm hết sự chú ý. Trong trailer, cảnh mây hải đấu giữa Triệu Lệ Dĩnh và Đàm Tùng Vận đã thể hiện sức mạnh của nó, áo choàng trắng và áo choàng đen tung bay, sáo ngọc va chạm với xương đen, tạo nên hiệu ứng thị giác mạnh mẽ. Cảnh quay này được giới chuyên môn dự đoán sẽ là điểm nhấn của năm. Mặc dù nhân vật phản diện A Vũ, Huyền Cơ của Triệu Lệ Dĩnh có thời lượng xuất hiện hạn chế, chỉ xuất hiện khoảng tập 30, nhưng nhân vật của cô lại gắn liền với bối cảnh của nhân vật chính. Vẻ ngồi u ám, với áo choàng trắng và giọng nói đỏ thắm, khác xa với hình ảnh tích cực trước đây của cô. Với khán giả đã quen thuộc với mô típ tuần hoàn, 3 kiếp, 3 thế giới, liệu việc Tiêu Dao lựa chọn chiến đấu với dục vọng bằng trái tim thuần khiết và sự chuyển mình của Hồng Diệp từ kẻ báo thù thành người bảo vệ có đồng nghĩa với việc phim truyền hình kỳ ảo phải từ bỏ logic, tra tấn vì mục đích tra tấn? Nhân vật phản diện của Triệu Lệ Dĩnh được khắc họa như một kẻ âm mưu, chứ không phải một kẻ ác dập khuôn. Sự phức tạp này có thể chính là bước đột phá mà thị trường đang khao khát. Tuy nhiên, kỳ vọng cao cũng đi kèm với rủi ro. Sự pha trộn giữa phong cách tranh thủy mặc cộng cyberpunk trong trailer đã gây ra tranh cãi về mặt thẩm mỹ, và liệu cốt lõi bi kịch của con người và ác quỷ đi theo những con đường khác nhau có thể tránh được tính giáo huấn hay không phụ thuộc vào chiều sâu khám phá những mâu thuẫn của con người trong sản phẩm cuối cùng. Khi sự biến đổi của Đàm Tùng Vận gặp gỡ diễn xuất ổn định của Hầu Minh Hạo, liệu canh bạc với một nhà sản xuất hàng đầu này cuối cùng sẽ được định nghĩa bởi khán giả hay bởi sự nổi tiếng?